tiểu tử này quả nhiên không đơn giản, nó là muốn thử Trác Sơn. Đúng như cảm nhận của Hoài Không về những người hàng xóm xung quanh, dù hai người bọn họ đi đâu làm gì cũng sẽ bị nhóm người này theo dõi sát sao từng cử chỉ hành động. Đã có người nhúng tay vào chuyện này thì chúng ta cũng không nên nằm chờ ở đây, phải tốc chiến tốc quyết ngay cho kịp. Nhưng tên tiểu tử này cũng chẳng phải là đứa hiền mà đanh đá ra phết, để đề phòng mọi việc vỡ lở thì phải tiêu trừ nó trước. Khi hai người vừa về đến bến lập tức đã có chuyện xảy ra. Trác Sơn, Phi Bá, có chuyện gì mà ông hớt hải dữ vậy? Không hay rồi, con gái của anh đã xảy ra chuyện rồi, đừng có thừ người ra đó, mau đi theo tôi. Nếu anh ta đúng là Bộ Kinh Vân thì Tuyệt Thế Hảo Kiếm đang ở đâu? Có thể nó cũng được cất giữ ở bên trong căn nhà. Lúc này Phi Bá và Trác Sơn đã chạy sâu vào trong thôn thì trên cầu tàu bắt đầu diễn ra sự lạ. Hoài Không lập tức cảm nhận thấy có sự nguy hiểm nên lập tức đề phòng. Quả nhiên không sai, dưới sàn cầu tàu lập tức có biến, một người từ bên dưới cầm kiếm lao vút lên đâm thẳng vào Hoài Không, nhưng vì đã đề phòng từ trước nên Hoài Không đã lui người tránh được. Lúc này cả đoạn cầu tàu ở phía sau lại bị nhấc bổng lên ụp xuống đầu của Hoài Không. Nhưng không chỉ có cầu tàu mà còn có cả kiếm. Hoài Không liền tung cước đạp vào cầu tàu rồi mượn lực lao tới tấn công người đến trước. Đám sát thủ này nhanh nhưng Hoài Không còn nhanh hơn, chỉ với 2 động tác anh ta đã hóa giải được thế tập kích bất ngờ. Các vị là người ở đâu? Tôi thấy các vị hình như đã nhận nhầm người rồi. Đừng có nhiều lời, tiểu tử ngươi hãy chịu chết đi. Tưởng mình bị đánh nhầm, Hoài Không lên tiếng phân bua, nhưng đáp lại lúc này không chỉ là một mà là 4 thanh kiếm cùng phá cầu tàu chĩa tới anh ta. Lầm nguy không loạn, Hoài Không lập tức lộn người né tránh thế tới cuồng mãnh của đám người lạ. Tiểu tử, ngươi quả nhiên là có chút cân lượng, trên trời dưới đất bố trí kiếm trận. Hiệu lệnh của một người vang lên, lập tức đám người còn lại chuyển thế tiếp tục tấn công. Chiều nào cũng đầy sát ý, rõ là bọn họ không hề nhầm người, nhưng bi nhiêu đó chưa đủ để làm khó được ta. Lần này Hoài Không chủ động tấn công luôn, chỉ, chảo, trưởng vận múa như bay đã đánh bật tên tập kích phía dưới. Lúc này 4 người trên không cũng đã chĩa kiếm tới ngay trước mặt. Lập tức Hoài Không dùng ngưng không kình trong trường phá, mượn những giọt nước quán đầy kình lực đánh văng hết kiếm trong tay của 4 người này. Hãy mau dừng tay lại, nếu không ta đây sẽ không có khách sáo đâu. Hoài Không trong lúc đáp người xuống không quên buông lời dọa nạt, nhưng những kẻ này vừa ngã xuống đã có người tới tiếp ứng họ ngay. Có thể cách không phát kình, tên tiểu tử này quả không hề đơn giản, nhưng muốn ứng phó bấy nhiêu người bọn ta thì ngươi phải vất vả rồi. Tiếng la vừa tới thì đã thấy 2 người cầm xô đựng cá lao như bay tới rồi hất cá về phía Hoài Không. Tặng cho ngươi tầm bổ đây. Những con cá đang bay trên lưng chừng không thì bỗng nhiên phát nổ. Bên trong những con cá này chứa đầy kim châm độc. Khi những con cá này vừa phát nổ thì dưới mặt nước bỗng có một hạo kình lực không biết từ đâu mà tới. Nó đánh vỡ cầu tàu, cản hết thế công của kim độc đang hướng vào Hoài Không, đồng thời một bóng người cũng theo sau mà tới. Hoài Không, lòng người đã hiểm, giang hồ càng hiểm ác hơn, để cứ ra tay lưu tình như vậy sẽ hại chính bản thân mình. Chết rồi, một đứa đã đối phó gay gâu, giờ còn thêm một đứa nữa lợi hại hơn đến, chúng ta mau đi. Thấy người đến ra tay quyết liệt, đám người ám toán tính đường rút lui, nhưng có lẽ đã là quá muộn. Đi, chẳng có ai dễ dàng đi khỏi tay của ta đâu. Người vừa đến đó chính là Hoài Diệt, sư huynh của Hoài Không. Nhị đệ, người này lợi hại lắm đệ, hãy mau chạy trước đi. Biết kẻ tới không tầm thường, một tên quyết ở lại đoạn hậu cho người còn lại chạy trước. Thủ túc tình thâm ư? Tương tự, nếu có người chạm tới nhị đệ của ta thì ta quyết không bỏ qua cho hắn. Quyền đánh tới không nhẹ, nhưng Hoài Diệt chỉ đưa tay lên đã cản được thế công. Người còn lại dùng khinh công phóng lên cao, tính đường chầu trước. Muốn vượt qua đầu ta sao? Kẻ nào muốn làm như vậy cũng đều phải chết. Lời nói vừa dứt, Hoài Diệt đã thổ kình bẻ gãy cánh tay của kẻ bên dưới. Không những vậy, mảnh xương gãy vỡ còn bắn lên trời tiêu diệt luôn người đang bỏ chạy. Không tự lượng sức thì sớm đi đầu thai đi, khoan đã không được giết. Đang chuẩn bị xuống tay thì lúc này có một giọng nói cản Hoài Diệt lại. Anh ta là một người trái ngược hoàn toàn với Hoài Không, mỗi lời nói mỗi cử chỉ đều mang theo ý diệt tuyệt toàn thiên hạ, đến ngay cả Hoài Không cũng không thể ngăn cản được y, vậy mà có ai lại có thể ngăn được y giết người. Phi Bá lúc này đã dẫn Trác Sơn chạy xa lên núi. Trác Sơn, Tiểu Đình đang ở bên kia. Theo hướng tay của Phi Bá, lúc này Tiểu Đình đang bị treo lơ lửng trên một ngọn cây. Cha ơi cứu con. Đình đừng có sợ, cha đến cứu con đây. Không suy nghĩ nhiều, Trác Sơn lập tức chạy tới. Nhưng chưa được mấy bước thì anh ta bỗng trượt chân rồi toàn thân không thể làm chủ đã rơi xuống một cái hố sâu được bày trí sẵn. Không những vậy còn rất đông người đã mai phục sẵn từ trước đồng loạt phóng ra. Hắn ta đã trúng kế rồi, mọi người hãy mau mau dùng tủy cốt thần thủy. Đám người sau khi đánh bẫy được Trác Sơn thì hò nhau lao tới, trên tay của bọn chúng ai cũng cầm một xô độc dược. Trác Sơn dù bị bất ngờ nhưng vẫn níu vào được vách hố rồi triển thân phóng ngược trở lên. Các ngươi là ai, tại sao lại dùng bẫy để hãm hại ta?
Không biết Trác Sơn lấy sức mạnh ở đâu ra, chỉ thấy anh ta ra tay nhanh lẹ, trong phút chốc đã không chế được đám lâu la đang lao tới. Quả không hổ danh là Bộ Kinh Vân, tuy là đã quên hết võ công nhưng chỉ một cạm bẫy như thế này thì cũng không làm khó được hắn. Không sai, nếu chẳng phải nghi kỵ công lực của hắn thì chúng ta đâu cần phải giám sát hắn cả năm trời, nhưng hắn lần này có cánh cũng khó mà thoát được. Nói rồi tên áo trắng liền tung ám khí cắt đứt dây treo Tiểu Đình như bao cát rơi thẳng xuống hố. Thấy vậy Trác Sơn kinh hãi vội bỏ đám lâu la lao người xuống hố để cứu con. Tiểu Đình đừng sợ, hãy ôm chặt lấy cha. Thấy Trác Sơn vừa lao lại xuống hố, những kẻ bên trên không chậm trễ chốt túy cốt thần thủy xuống đầu của Trác Sơn. Trác Sơn không hề sợ hãi, lúc này anh ta chỉ còn biết dốc toàn lực để bảo vệ con mình, một tay bế Tiểu Đình, một tay chống lại những thùng nước đang được ném xuống. Kỳ lạ, tại sao tứ chi của ta lại vô lực thế này? Đang muốn triển thân thoát khỏi đáy hố thì Trác Sơn giật mình phát hiện toàn thân như không có chút sức phản kháng nào. Cái hố này chỉ sâu có vài trượng, ngươi thực ra có thể một hơi là nhảy lên được khỏi, nhưng bùn mà bọn ta đổ xuống đó đã trộn cùng túy cốt thần thủy độc môn, nó sẽ làm cho ngươi không trổ ra được chút sức lực nào. Các ngươi là ai? Tại sao lại muốn làm hại cha con ta? Ngay cả bản thân mình là ai ngươi còn không biết thì ngươi có tư cách gì mà hỏi ta là ai? Trác Sơn, ta trước kia có tội gì ta cũng có thể đền mạng, nhưng đừng làm hại con gái của ta. Không thể ngờ bá kiếm hiển hách một thời bây giờ lại trở nên thảm hại như vậy, ngươi thật khiến cho những người tập kiếm như bọn ta thất vọng. Nói cho ngươi biết, bọn ta lần này tới đây là muốn lấy Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Tuyệt Thế Hảo Kiếm ư? Ta dường như có nghe qua nó ở đâu rồi. Xem như ngươi không biết, nhưng bọn ta biết có một người còn rõ chuyện của ngươi hơn cả nhà ngươi. Ngươi cứ ở dưới đấy mà đợi đi vậy. Nói rồi bọn người này lũ lượt kéo nhau đi, bỏ mặc hai cha con Trác Sơn ở dưới hố sâu. Tiểu Đình con có sợ không? Có cha ở bên cạnh. Tiểu Đình không sợ. Nghe thấy con mình nói vậy Trác Sơn cũng bớt đi phần lo lắng. Ở bến tàu lúc này Hoài Diệt đang tương trợ Hoài Không phá vòng vây phục kích. Trong thời khắc Hoài Diệt đang tính đoạn mạng tên thứ hai thì có một giọng nói lanh lành ngăn cản y ra tay. Không được giết hắn, Hoài Diệt hãy để cho hắn sống. Người này vừa nói vừa chạy lon ton tiến tới. Cô ta chính là sư muội của hai huynh đệ Hoài Diệt, có tên là Bạch Linh. Cô ta tuy là nữ lưu nhưng võ nghệ cũng rất có phong thái cao thủ. Cô ta có cảm tình nhiều với Hoài Diệt hơn là Hoài Không. Sư muội muốn ta dừng tay ư? Nhưng đã quá muộn mất rồi. Nhiều năm không gặp, công lực của đại ca không ngờ lại có thể cách không xuyên qua cơ thể mà đoạt lấy mạng người. Huynh ấy vẫn chuyên tâm cầu tiến như xưa, công lực đã bạo tăng tiến bộ không ngừng. Hoài Diệt, huynh giết y rồi thì chúng ta làm sao biết được là ai đã sai khiến chúng? Bỏ đi, nữ lưu bảo ngừng là ngừng thì đâu còn là khí thế của đàn ông chứ. Không cần lo, ta đã biết chân tướng của bọn chúng là người của Bái Kiếm Sơn Trang. Trên tay của bọn chúng đều có khắc ký hiệu của Bái Kiếm Sơn Trang. To be continued.